就要嫁人了，可是我的心里依然爱着他，爱上你我留下永远的伤疤，看看我的眼里含着泪花，姑娘姑娘我就要嫁人了，我也曾经梦想你把我娶回家，当初我们爱的无法自拔，今天就要嫁人了，手里捧着鲜花，身上穿着洁白的婚纱。我心爱的姑娘，心爱的姑娘，今天就要嫁人了，嫁给一个别的他，我的心里就像刀在刮。我心爱的姑娘，心爱的姑娘，今天就要嫁人了，难道她真的比我好吗？我眼里含着的是泪花。我心爱的姑娘，心爱的姑娘，今天就要嫁人了，我想大声地告诉她，我永远永远爱着她。姑娘姑娘我就要嫁人了，我也曾经梦想你把我娶回家，当初我们爱的无法自拔，如今你变成我永远的牵挂。漂亮的姑娘就要嫁人了，想到这里我就泪如雨下，恨我不敢早一点去表达呀，这就是我全都付出的代价。漂亮的姑娘就要嫁人了，我要想个办法去阻止她，赶紧为她送去玫瑰花呀，姑娘姑娘你要冷静一下。Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, chú chấm phần chấm ta chúc mừng chú rể ngoan. Ô cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, một vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui,
con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui giờ đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Hôm nay ngày lành tháng tốt, kết duyên tơ hồng đôi lứa cùng nhau. Quan viên hai họ đông đúc tới đây chúc mừng duyên thắm cao trầu. Thiệp hồng mời về đây, có gì chú bác anh em gần xa. Ngày 6 tháng 5 2021 nhằm ngày 25 tháng 3 năm Tân Sửu để cái trình đến cái lễ là đàn trai đó đến xin lễ nhập gia nhận lễ ạ. Thì tiếp ấy xin trình cái lễ như bên nhà trai có năm 6 mâm phẩm vật cái trước tiên cúng ông bà, sau nhà gái dùng với nhà trai lễ thảo, đó là một mâm trầu cao, mâm rượu, mâm trà, mâm bánh và hai mâm trái cây xin nhận lễ rồi đấy. Hẹn cho em niềm tin anh sẽ ân thiệp cưới hồng. Quà tư duyên đẹp hôn em chẳng lo chuyện trầu cao. Trời ban cho tình duyên dây chúng mình ta quyền lòng. Tay cầm tay đính ước chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mâm cao. Khi mẹ cha minh chứng thì em đây trao tơ lòng. Nguyện cho nhau ngày sau duyên chúng ta sẽ hòa mình. Bên nhà trai chúc phúc em sẽ là cô dâu hiền.
cùng em thơm nồng mùi dải mới. Theo gấm cùng qua ta mặc áo đỏ tươi, sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Ô cưới thiêu rồng hai dòng sông hí cho nhau. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên, bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng, xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Trước khi đến trình lễ thì xin báo trước là hôm đó nhà trai đi cho 150 triệu tiền đồng Việt Nam và ba cây vàng 24, gồm trong đó có là chi tiền kiềm đô bông nhẫn lắc. Rồi con mời đặt vô đó, nó về tiệm nó đúng rồi. Dạ để dưới tiền ở trên. Cho quay phim, cho quay phim cái chút. Nhà tiền công dụng nó xong, vậy đến cái giờ để học cẩm ghi bôi cho cháu Thảo Huy và Chelsea để nhận nữ trang và trình lễ ông bà quốc cốt. Sau đó là ra mắt ông bà hiện tượng luôn. Yeah.
Để tới cái lễ cho hai cháu biết ông bà bên nội và bên ngoại. Vậy đặt cái cây lại cái ông bà vậy cái để cho cháu ra mắt ông bà. Vậy ở đây là bên nội và bên ngoại có ai lớn hơn ông nội bà nội và ngoại không vậy? Ông nội bà nội từ ông hai tới ông út có không? Dạ. À, vậy ông út. Em hả? Em. Rồi dâu ơi ghé nhìn lên. Nội ơi, ngoại ơi nhìn lên con chụp tấm hình nghe bà ơi. Rồi chú ghé ơi. Rồi Duy ơi, rồi con cảm ơn gia đình luôn. Rồi uống đi áo à, bữa nay có gia đình nè là đâu đó đàng hoàng. Hai bà chú đụng đi. Bà nội uống rượu. Hai bà chú đụng đi. Bữa nay bà nội đó hai mấy năm bà nội uống rượu. Cháu nội đó, cháu ngoại đó. Mừng cho cháu nội mà. Bà nội luôn đó. Ở bên đây có ông nữa nè. Ờ, còn ông đó, cái đó ông đó. Cái lưng luôn chi. Ông Sáu vô bóp mình cầm một tay đi nha, con chụp tấm hình luôn nha. Rồi. Rồi. Chú ơi, chú Xui ơi, nhìn lên cho con cả nhà ơi, con ghi tấm hình nha. Rồi, con cảm ơn luôn. Xong rồi. Ủa đâu? Con mới nè. Uống rượu dài, uống rượu dài, nó làm chết. Này cũng đừng quên, ông bà làm có quà lì xì, lì xì ra. Ừ. Uống rượu là chú lì xì, còn mãi bà nội lì xì đi. Để hồi quên. Bên nội và bên ngoại đó, mấy bác, chị mấy cô. À, mấy chú gì được cậu mở đi vô đây uống chung trà uống rượu để chúc mừng cho cháu thành đôi trăm năm hạnh phúc xin cảm ơn. Bây giờ con có quý bác ngoài nữa không chú thì giờ vô đây luôn đi giờ bốn giờ bốn giờ ông chụp đây cô nhắc bốn giờ đi chứ bốn giờ ông lẹ rồi cả nhà ơi nhìn lên tụi con nha. Rồi chị ơi có quà lì xì đây thôi bà ơi ai gần gì vô trước đi không coi xin sao gì hay giờ để hai nó không ra không hai tí quá gì hai nó ra vậy đó bốn người đi bốn người chụp đi dạ để lại ờ vậy đó ba cộng đó
Rồi, Di kêu anh xây vô. Rồi, hai chú ơi. Rồi, cả nhà con ghi tấm hình nghe Di ơi. Rồi. Bữa nãy giờ bác ba ở đâu chạy? Bữa nãy giờ bác ba ở đâu chạy? Bữa nãy giờ bác bác đi bác đi cậu bác tổng hợp đi cậu đúng bác là tới cậu bác đi giờ ai gần có cho vô đi không có con gì dây cắm ở ngoài cho ngoài cậu ba cậu năm đi cậu ba cậu năm đi cậu năm đi cậu ba rồi chị ơi dân cậu cho cậu ba cậu năm đi coi gì cậu ba cậu năm vô con chéo nha dạ rồi đi nữa rồi hai cậu mình xét vô cái mình cũng đi vô coi ha rồi anh ơi ghế ơi rồi chi ơi rồi mình uống hết mình luôn ha cậu tạo cái này cho nó ấm bụng cái này dạ cậu ba giờ năm ly gì rồi con này bữa nay ngày vui hai đứa con cậu đấy rồi con mời tiếp tục luôn rồi chưa cái nãy nữa bảy ơi nè nha hỏi không nhân con bảy đâu rồi đây chị ơi dân rượu cho hai chú gì em này dân rượu cho chú với cậu đó nghe chú cậu á chung đó đây đây đó rồi vui của cháu là cậu tặng cho cháu món quà rồi chú chú cậu mình cùng liên cái nha con chụp tấm hình nha rồi cậu xé vô đây cậu xé chú luôn rồi cả nhà ơi Dìa nhìn kìa, rồi hai chú với cậu xét dùng con tí xíu. Dạ dạ, rồi cho đây, đây. Rồi, con cảm ơn luôn, sao rồi. Uống cái hết ly nha. Rồi còn ai nữa? Ai nữa? Ai nữa? Mở ba mới vô kìa. Cậu mở ra. Rồi hai cô mình chiều pha ống rượu rồi mình xét vô cô dâu giùm con rồi mình móc ra mình phe rít cái gì dạ rít bự quá đó rồi cùng ly cho con kia tấm hình nha rồi con cảm ơn xong rồi rồi hai bà cùng ly đi cúp hết cúp hết nha rồi nha đây nè hai chị ngồi vỗ vô con nha rồi để cha mẹ cho hai cháu rót ly rượu dưng cho cha mẹ con lớn đến ngày hôm nay đã chọn nơi chỗ cho con rồi chú cầm một tay đây nghe rồi chú dẫn lời nghe lời ông bà và cha mẹ con theo chồng xa ruộng đồng về miền đất xưa bỏ lại bến sông con nước lớn nước rộng thương quá mẹ hiền ngày tháng gieo neo nắng sớm mưa trưa tần tảo trên ruộng đồng con theo đây là nhà vui hai cháu tiếp mừng hai cháu trăm năm thuốc cậu mừng gửi cháu học thơ Di kêu xong anh xét vô nhập dưới bắt mượn cái kêu anh xét vô anh gì đó xét vô rồi cậu mừng ơi nhìn đó con chụp tấm hình nè rồi anh ơi Di ơi rồi người ta cỡ nốt vô mẹ nghe chồng nghe ông ốm hơn nè ông ốm hơn rồi anh rước cô dâu á anh ra rồi sao với mẹ mang hai đứa vô đi vậy với hai mày nói lớn rồi mày nói một xíu nghe lại chị hai liền chị cho hai em ba thêm rồi nói gì rồi rồi hai chị em mình xét vô cô dâu hai chị em rồi cả nhà ơi nhìn cái giùm em nghe rồi dâu ơi rồi mọi hai bay cùng đi uống hết đi tao coi này trời ơi hai trăm cái hai là thôi nhiêu đó đâu thắng thớt nữa đâu tám ngày tám như lớn vô đây này mày vô đi đi chứ không có mẹ đi ba còn đi ba kìa đi ba chứ ai mẹ vô đi mẹ vô đi ừ mấy cháu vô được rồi gì đó dì ba xé vô cô dâu đi dạ rồi kêu anh ghẻ xé vô dì
Rồi, dì ba ơi, tôi cười nè. Rồi, con cảm ơn luôn. Mở uống dì ba. Con đi uống. Làm hết ly vô. Rồi, hai anh sát vô nghe, nán lại cho ghi bức hình lưu niệm luôn nha. Mang uống rượu xong đi. Rồi, mình nhìn nghe nha. Rồi, đứng đây, nhìn nghe giùm tôi nghe. Rồi, hai, ba. Rồi, còn ai nữa không? Mới mẹ. Rồi, hỏi đi. Còn ai không? Hôn nhân đến đây là đã kết thúc. Thay mặt gia đình, mời mấy ông, mấy bà đi ra dùng bữa cơm ra mặt với gia đình nè. À, em ơi, mình cưới nhau đi, cưới nhau về một nhà em nhé. Sống một mình đã bao năm, giờ có nhau sưởi ấm em chịu không? Em ơi, mình cưới nhau nha. Cho vừa lòng bà với má, hối anh hoài cũng hối em hoài, thôi thì bao hiếu cho ông bà nhà. Anh sẽ mang trầu cau với đội đèn sang nhà em để xin mẹ cha được làm trong em, xin mẹ cha được bên cạnh cùng buồn cùng với em, cuộc đời anh sẽ chỉ giao phó cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới, bước cùng trên đoạn đường sắp tới, nghiêng đầu sát vào nhau đợi một thời rất tươi, là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui cuộc đời. Hai họ đều tươi như hoa, tận
dỗi dàng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vững trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trong con đầy đàn. Dồn tiếng cười yêu quá vui, rượu thơm nồng nắm ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chúc mừng mọi nha, thân mê vui vẻ nè, mời cái bạn nào cho uống cốc coi. Nói hiểu nghe. Ê, đấy, đánh bạn hiểu nghe, mời ta mấy bạn nghe. Tôi xin hát chúc vui bữa nay là
hái trộn qua rừng, tức là hái rừng cho em đây. Để hai tưởng tư tưởng này ở bên Đồng Tháp và hát lại rồi đừng giấu tay à.
bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè.
Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu.